Chào mừng trở lại với chương trình của chúng tôi. Tôi là Nam Minh. Và tôi là Hoài My, người dẫn chương trình. Và hôm nay, chúng ta sẽ khám phá thế giới hấp dẫn của bánh quy. Hãy cùng chúng tôi trên cuộc phiêu lưu ẩm thực này khi chúng ta tìm hiểu về nguồn gốc và giải mã những bí ẩn đằng sau những chiếc bánh quy này nhé. Như chúng ta đã biết, bánh quy có nhiều hình dạng và kích thước khác nhau, nhưng bạn đã bao giờ tự hỏi chúng xuất hiện từ đâu và tại sao lại có những lỗ nhỏ trên mặt bánh quy chưa? Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá nguồn gốc và giải đáp bí ẩn này nhé. Bánh quy, còn được gọi là cookie ở một số nơi trên thế giới, là món nướng thú vị đã chiếm được cảm tình của nhiều người ở khắp mọi nơi. Những món ngon hấp dẫn này có nhiều hình dạng, kích cỡ và hương vị khác nhau, khiến chúng trở thành món ăn nhẹ yêu thích của nhiều người ở mọi lứa tuổi. Nhưng chính xác thì bánh quy là gì và chúng bắt nguồn từ đâu? Bánh quy, tên tiếng Anh là biscuit, được tạo ra đầu tiên ở Ba Tư vào thế kỷ 7 trước công nguyên. Nhưng phải đến thế kỷ 8 sau công nguyên, khi những người lính Tây Ban Nha trở về sau trận chiến tại Maroc, họ đã đem theo công thức bánh quy về châu Âu. Ban đầu, bánh quy là một loại bánh khô, cứng được nướng 2 lần để loại bỏ hết độ ẩm, làm cho chúng trở thành thực phẩm lưu trữ lâu dài. Chúng là món ăn phổ biến dành cho người đi biển và du khách, vì chúng có thể được bảo quản trong vài tuần hoặc thậm chí vài tháng mà không bị hỏng. Nhưng chính người Pháp sáng tạo đã biến bánh quy trở thành những món tráng miệng tuyệt vời mà chúng ta yêu thích. Họ thêm một chút tinh tế, tạo ra những chiếc bánh quy mềm mại, giòn tan mà chỉ cần đặt lên đầu lưỡi đã tan chảy. Tiếng Pháp biscuit có nghĩa là nướng 2 lần, và phương pháp này đã trở thành bí quyết để tạo nên vị giòn và hương vị đặc biệt cho bánh quy. Đến đầu thế kỷ 19, bánh quy bắt đầu trở thành những món ăn nhẹ, giòn tan mà chúng ta thưởng thức ngày nay. Khi công nghệ nướng bánh được cải tiến, các đầu bếp đã có thể tạo ra bánh quy nhẹ hơn, giòn hơn bằng cách kết hợp các thành phần như bơ, đường và trứng vào công thức. Và giờ đây, chúng ta sẽ đi vào trọng tâm của chủ đề, tại sao bánh quy lại có những lỗ nhỏ trên bề mặt. Hãy chuyển sang một trong những bí ẩn hấp dẫn nhất của bánh quy, những lỗ nhỏ li ti nằm rải rác trên bề mặt của chúng. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao chúng ở đó? Chà, đừng thắc mắc nữa. Những lỗ nhỏ này, còn được gọi là Docker, thực sự là một phần quan trọng của quá trình nướng bánh. Khi bánh quy được nướng, độ ẩm trong bột biến thành hơi nước và tạo ra áp suất. Nếu không có những lỗ nhỏ đó để thải hơi, bánh quy sẽ phồng lên và mất hình dạng của nó. Do đó, những lỗ này có hai tác dụng, giúp bánh giữ được hình dạng của nó và đồng thời mang lại cho bánh quy một cảm giác giòn tan mà chúng ta yêu thích. Vị trí chiến lược của những lỗ nhỏ này cho phép hơi nước thoát ra ngoài, ngăn không cho bánh quy phồng lên quá nhiều. Nhưng làm sao để tạo ra những lỗ này? Trong ngành công nghiệp nướng bánh, những lỗ nhỏ được tạo ra bằng cách sử dụng một công cụ đặc biệt được gọi là docking roller hoặc docker. Con lăn này được phủ bởi những chiếc châm nhỏ, sắc bén làm xuyên thủng bột khi nó đi qua, tạo ra những lỗ nhỏ trên bề mặt. Ở các tiệm bánh nhỏ hơn, đầu bếp có thể sử dụng một cái đũa hoặc que tăm để tạo ra những lỗ này thủ công, đảm bảo rằng bánh quy được nướng hoàn hảo mỗi lần. Tóm lại, bánh quy có một lịch sử thú vị từ hàng thế kỷ trước đến nay, và sự tiến hóa của chúng thành những món ăn nhẹ, giòn tan là minh chứng cho sự sáng tạo và tài năng của các đầu bếp trên toàn thế giới. Và những lỗ nhỏ trên bề mặt sao? Chúng không chỉ để trang trí, chúng là một phần thiết yếu của quá trình nướng bánh, đảm bảo cho bánh quy được nướng hoàn hảo mỗi lần. Vì vậy, lần sau khi bạn thưởng thức một chiếc bánh quy ngon lành, hãy dành chút thời gian để biết ơn sự sáng tạo ẩm thực đã đóng góp vào việc tạo ra món ăn đơn giản nhưng vô cùng thú vị này. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng chúng tôi trong cuộc hành trình hấp dẫn vào thế giới bánh quy. Hãy theo dõi để biết thêm những cuộc phiêu lưu thú vị trong vũ trụ ẩm thực. Tạm biệt các bạn, và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.